Sáng hôm đó, trời vừa hửng nắng, sương còn đọng trên mái tôn của xưởng cơ khí Minh Phát, nơi người ta vẫn gọi vui là đất của dòng họ Trần. Tôi kéo cánh cửa sắt nặng trịch, tiếng kéo kẹt vang lên giữa không gian đầy mùi dầu nhớt và khói hàn. Hôm nay là ngày đầu tiên tôi chính thức vào làm, dù thực ra tôi đã quen mặt ở đây suốt gần 1 năm với vai trò thợ phụ, cái danh ai cũng dùng để nói đỡ cho chữ thằng sai vặt. Ngay khi tôi bước vào, tiếng xì xào lập tức nổi lên sau lưng. Thằng đó hả? Thằng con bà Hòa bán vé số hả? Ai đó nói khẽ nhưng đủ để tôi nghe rõ. Một giọng khác chen vào cười khẩy. Chắc nhờ năn nỉ dữ lắm mới được nhận vô đây, chứ ai mà dám cho nó làm ở xưởng chính. Tôi không quay lại, chỉ cúi đầu chào, cố giữ giọng bình thản. Em chào anh chị. Nhưng câu trả lời chỉ là vài ánh nhìn hững hờ và tiếng giày kéo lê trên nền xi măng. Anh Quân, người quản lý tổ hàn, cao lớn, giọng trầm như tiếng máy, nhìn tôi từ đầu đến chân. Ánh mắt anh ta dừng lại ở đôi dép tổ ong cũ sờn, rồi khẽ cười. Ở đây không tuyển người làm thử đâu, làm được thì làm, không thì nghỉ. Mày mà làm cháy mối hàn nào, tao trừ lương thẳng tay. Rõ chưa? Tôi chỉ gật đầu. Trong lòng, tôi vừa sợ vừa tức. Không phải vì lời nói đó, mà vì cách anh ta nói, như thể tôi chẳng đáng được tồn tại trong cùng một không gian. Tôi nhớ rõ, lúc đó trong xưởng có hơn 20 người, hầu hết là người thân hoặc người quen của chủ xưởng. Ông Trần Huy, một người nổi tiếng nghiêm khắc và kiêu ngạo. Người ta bảo, để được ông ta gọi bằng cháu, thì coi như khỏi lo chuyện cơm áo cả đời. Còn như tôi, một đứa con của người phụ nữ bán vé số từng đứng trước cổng xưởng này ngày mưa gió, thì chỉ cần tồn tại ở đây thôi, đã là món quà may mắn. Buổi sáng trôi qua trong im lặng. Tôi làm việc cặm cụi, lau dọn, nhấc từng thanh sắt nặng, đưa vật liệu ra cho thợ chính. Không ai nói với tôi câu nào. Nhưng tôi nghe họ nói với nhau về những chuyện to tát, về dự án mới, về kế hoạch mở rộng, và cả về người đặc biệt sắp được ông chủ chọn làm quản lý kỹ thuật. Tôi biết, dù không ai nói thẳng, họ đang nghĩ rằng tôi chẳng bao giờ dính dáng tới những chuyện đó. Đến trưa, trong lúc mọi người ngồi ăn cơm trong phòng mát lạnh, tôi ngồi ngoài sân, ăn phần cơm nguội mua từ sáng. Bất chợt, từ cửa kính, tôi nghe tiếng cười khúc khích. Một cô gái tóc dài, mặc áo sơ mi trắng tinh, tôi đoán là con gái ông chủ, nhìn tôi rồi nói nhỏ với bạn. Thợ phụ mà cũng ngồi ăn ngay trước cổng công ty, nhìn chướng mắt thật. Tôi giả vờ không nghe thấy, nhưng tay nắm chặt chiếc hộp cơm đến mức nắp bật ra. Tôi không biết mình đã ngồi bao lâu, chỉ nhớ trong đầu vang lên lời mẹ từng nói. Người ta coi thường con, không sao hết, chỉ cần con đừng coi thường chính mình. Tôi nuốt chậm, từng hạt cơm khô khốc, nghe nghẹn nghẹn nơi cổ họng. Chiều đến, khi cả xưởng đang hối hả với đơn hàng mới, một sự cố xảy ra, hệ thống điện hàn chính bị ngắn mạch, khói bốc nghi ngút. Mọi người nháo nhào, anh Quân quát, thằng nào nghịch tầm bậy thế này? Rồi ánh mắt anh dừng lại nơi tôi đang đứng gần đó. Mày hả? Mày làm đứt dây nối rồi chứ gì? Anh tiến lại, giật sợi dây trên tay tôi, giọng đầy khinh bỉ. Tôi chưa kịp nói gì thì bị anh đẩy ra. Cút ra ngoài, đứng đó nhìn thôi, đừng có phá nữa. Tôi đứng lặng, nhìn họ loay hoay hơn 10 phút mà không ai biết lỗi nằm ở đâu. Dòng điện vẫn chập chờn, máy hàn không khởi động được. Tôi thấy sợi dây nối chính bị kẹp sai chiều, muốn mở miệng nói nhưng lại thôi. Tôi chỉ thở dài, bước lùi ra góc xưởng, ánh nắng cuối ngày chiếu qua khe cửa hắt lên khuôn mặt tôi, đầy bụi và dầu. Tôi cứ nghĩ rằng cuộc đời mình sẽ mãi như vậy, bị nghi ngờ, bị coi thường, bị đối xử như kẻ thừa. Nhưng tôi không ngờ rằng, chính ngày hôm đó, một người lạ đã bước vào xưởng, và mọi thứ sắp thay đổi theo cách không ai tưởng tượng nổi. Người lạ hôm đó là ông Thái, kỹ sư trưởng từ Hà Nội, được điều vào hỗ trợ kỹ thuật. Ông khoảng ngoài 50, dáng người gầy, mắt nheo nheo như đang cười nhưng ánh nhìn thì sắc lạ. Ngay khi bước vào xưởng, ông không nói gì, chỉ quan sát một lượt rồi hỏi. Ai là người đứng gần khu điện hàn lúc sự cố xảy ra? Mọi ánh mắt đổ dồn về phía tôi. Anh Quân đáp nhanh. Thằng đó, nhưng chắc nó chẳng biết gì đâu, mới vô làm chính thức sáng nay. Ông Thái chỉ khẽ gật rồi tiến lại gần tôi, hỏi nhỏ. Cháu có chạm vào hệ thống này không? Tôi thành thật, dạ không, nhưng hình như dây nối âm bị đảo cực nên điện chập. Ông không nói gì thêm, chỉ ra hiệu cho tôi đi cùng kiểm tra. 10 phút sau, máy hàn hoạt động trở lại, cả xưởng im phăng phắc. Ông Thái chỉ cười. Thằng nhỏ nói đúng, ai đấu nhầm dây thế này. Không khí như đông cứng, anh Quân mặt đỏ bừng cố chống chế. Chắc là lúc bảo chỉ ai đó sơ suất.
Nhưng từ hôm đó, tôi bị ghim. Tôi cảm nhận rõ ràng ánh mắt soi mói mỗi khi mình bước vào. Họ không nói ra, nhưng kiểu nhìn ấy khiến tôi ngột ngạt như có ai bóp cổ. Tôi bắt đầu làm việc nhiều hơn, ở lại muộn hơn mọi người. Đêm nào tôi cũng là người tắt đèn cuối cùng, lau từng mối hàn, kiểm tra từng bản vẽ cũ. Tôi vốn học nghề cơ khí ở trung tâm dạy nghề huyện, rồi bỏ ngang vì phải phụ mẹ. Ít ai biết tôi từng giành giải ba trong kỳ thi sáng tạo kỹ thuật tỉnh năm đó, với bản thiết kế hệ thống tiết kiệm điện cho máy hàn. Nhưng tôi không bao giờ nhắc đến, chỉ im lặng làm, ghi chép và thử nghiệm lại những gì mình từng mơ. Một buổi tối, khi mọi người đã về hết, ông Thái quay lại xưởng. Ông nhìn tôi đang lúi húi bên chiếc bàn cũ, hỏi, giờ này còn làm gì đó cháu? Tôi giật mình, lúng túng. Dạ, cháu chỉ thử chỉnh lại cái mô hình cũ thôi, không làm phiền ai đâu ạ. Ông bước lại gần, nhìn những nét vẽ nguệch ngoạc của tôi trên tờ giấy nhăn nhúm rồi trầm ngâm. Cái này là hệ thống tự ngắt điện hàn à? Tôi gật đầu, nói nhỏ, ý tưởng thôi, chứ cháu đâu có điều kiện mà làm. Ông cười hiền. Nếu nó hoạt động được thật, cháu có biết nó có thể cứu mạng người không? Câu nói ấy khiến tôi im lặng. Lần đầu tiên, tôi thấy có ai đó nhìn vào mình không phải bằng ánh mắt thương hại. Từ hôm đó, ông Thái cho tôi theo học thêm trong giờ rảnh, chỉ tôi cách đọc bản vẽ kỹ thuật, cách tính tải điện và áp suất hàn. Tôi say mê đến quên cả mệt. Dù ngoài miệng nhiều người trong xưởng vẫn xì xào rằng tôi nịnh trên, tôi mặc kệ. Có lần anh Quân nhìn tôi đang nói chuyện với ông Thái, buông một câu nửa đùa nửa thật. Chà, thằng sai vặt mà giờ có thầy riêng rồi đó nha. Cả nhóm cười ồ, tiếng cười lẫn trong mùi khói hàn nghe đắng nghét. Tôi không phản ứng. Chỉ nhớ đêm đó về nhà mẹ tôi hỏi, con có mệt không? Tôi nhìn đôi tay dính dầu của mình, khẽ cười. Không đâu mẹ, lần đầu con thấy vui thật sự. Rồi một ngày, tin ông chủ Trần Huy sẽ mở cuộc thi nhỏ trong nội bộ để tìm người phụ trách kỹ thuật cho dự án mới lan khắp xưởng. Ai cũng biết đó là cơ hội đổi đời. Nhưng cũng ai cũng biết người được nhắm sẵn chắc chắn là anh Quân. Dù vậy, ông Thái vẫn bảo tôi tham gia. Không phải để thắng, mà để người ta biết cháu tồn tại. Câu nói ấy cứ vang trong đầu tôi suốt cả đêm. Những ngày sau, tôi dồn hết sức chuẩn bị. Tôi tự mày mò, sửa lại bản thiết kế cũ thành mô hình hoàn chỉnh. Tôi không có phòng thí nghiệm, không có dụng cụ xịn, chỉ có cái bàn gỗ cũ, một vài linh kiện rỉ sét nhặt từ kho phế liệu và niềm tin nhỏ bé rằng mình có thể. Tôi nhớ rõ, hôm thử lần đầu, điện chập, khói bốc lên, mẹ tôi chạy ra hốt hoảng. Con làm cái gì vậy? Cháy nhà rồi đó. Tôi cười. Không sao đâu mẹ, cháy lần này, để lần sau khỏi cháy nữa. Có những đêm tôi ngủ gục trên bàn, đầu gối lên đống bản vẽ, nghe tiếng gió lùa qua khe cửa và tiếng chó sủa xa xa. Tôi cứ nghĩ, có lẽ ai cũng từng có một đoạn đời như thế. Âm thầm làm, âm thầm chịu, chẳng ai tin mình. Nhưng tôi tin, chỉ cần còn thở, tôi vẫn sẽ tiếp tục. Ngày thi đến gần, tôi vẫn chỉ là thằng phụ trong mắt mọi người. Không ai nghĩ tôi đủ tư cách bước lên trình bày trước mặt ông chủ. Nhưng điều tôi không ngờ là, chính người đã từng khinh tôi nhất, cô con gái ông Trần Huy, sẽ vô tình khiến tôi có cơ hội đứng giữa trung tâm xưởng, để rồi mọi thứ sau đó không còn như trước nữa. Buổi sáng hôm diễn ra cuộc thi, trời đổ mưa rào như trút, mùi đất ẩm len vào tận xưởng, lạnh ngắt. Tôi ngồi một góc lau lại chiếc mô hình nhỏ, thứ mà tôi đã mất gần 1 tháng để hoàn thiện. Tay run, không phải vì sợ, mà vì tôi biết hôm nay sẽ là ngày định đoạt. Ông Thái bước đến, khẽ vỗ vai tôi. Nhớ nhé, không phải để thắng, mà để họ thấy được ai mới là người hiểu cái nghề này thật sự. Tôi gật đầu, lòng dấy lên một niềm tin mơ hồ. Phòng thi đông nghịt người, tiếng nói cười xen lẫn tiếng va chạm của máy móc, ánh đèn vàng đổ xuống tạo cảm giác ngột ngạt. Ở hàng ghế đầu, ông Trần Huy ngồi nghiêm nghị, bên cạnh là con gái ông, cô Trâm, người mà tôi từng chỉ thấy qua vài lần đi ngang văn phòng, dáng người nhỏ nhắn nhưng ánh mắt thì lạnh lùng và kiêu ngạo. Tôi nghe loáng thoáng anh Quân khoe khoang với đám bạn, hôm nay chỉ cần tao trình bày xong là coi như vị trí phó phòng kỹ thuật nằm gọn trong tay. Mấy người kia cười ầm, một người huýt vai anh. Lo gì, người nhà ông Thái cũng đâu cứu được thằng phụ hồ kia. Khi tên tôi được xướng lên, cả phòng như lặng đi vài giây. Tôi nghe rõ tiếng ai đó khẽ cười khẩy. Thằng đó mà cũng đăng ký à? Tôi vẫn bước lên, chậm rãi, cố giữ bình tĩnh dù tim đập như trống. Trước mặt là hàng chục ánh nhìn hoài nghi, khinh thường và cả những đôi mắt tò mò muốn xem trò hề diễn ra thế nào. Tôi đặt mô hình lên bàn, cắm điện,
giọng run nhẹ. Đây là hệ thống tự ngắt điện hàn khi phát hiện dòng dò hoặc quá tải. Nó sẽ tự động khóa nguồn, đảm bảo an toàn cho công nhân. Ông Trần Huy nhíu mày. Cậu tự thiết kế? Tôi gật đầu. Tự học và tự làm à? Có tiếng ai đó phía sau buông ra. Tự học mà làm được à? Chắc sao chép trên mạng. Tôi nghe mà như có dao cứa trong lòng, nhưng cố nở nụ cười. Cháu không biết sao chép đâu ạ. Chỉ biết thử sai, cháy mấy lần rồi mới ra thế này. Tôi bật mô hình, mạch sáng lên, đèn báo nhấp nháy, rồi khi tôi cố tình làm chậm, hệ thống ngắt ngay lập tức. Cả phòng im phăng phắc. 1 giây, 2 giây, rồi tiếng xì xào nổi lên. Ông Thái nở nụ cười nhẹ, còn ông Huy nhướng mày. Cơ chế phản ứng nhanh vậy sao? Tôi trả lời, giọng bình tĩnh hơn. Cháu dùng cảm biến điện dung tự chế, lấy từ linh kiện cũ. Không chính xác tuyệt đối, nhưng đủ để bảo vệ người làm. Bất ngờ cô Trâm cười nhẹ. Nếu tốt như vậy, sao chưa công ty nào làm rồi? Câu nói tưởng chừng bình thường, nhưng trong giọng cô đầy mỉa mai. Tôi nhìn cô, đáp chậm rãi. Chắc vì không ai tin một người như cháu có thể nghĩ ra. Không khí trong phòng như đông lại. Ông Huy nhìn tôi lâu, rồi quay sang cô con gái, không nói gì thêm. Đến lượt anh Quân, anh bước lên tự tin, mô hình bóng loáng, phần trình bày mạch lạc. Nhưng khi bật thử, hệ thống báo lỗi, khói khét bốc lên. Mọi người nhốn nháo, còn anh luống cuống tắt điện. Ông Huy chỉ lắc đầu. Chưa kiểm tra kỹ, không được. Anh Quân quay phát sang tôi, ánh mắt vừa cay cú vừa sợ hãi. Kết quả được công bố vào cuối buổi. Tôi đứng ngoài hiên, mưa vẫn rơi lất phất, tay nắm chặt tờ bản vẽ đã nhăn. Cô Trâm bước ra nhìn tôi, giọng khác hẳn lúc trước. Ba tôi muốn gặp cậu. Tôi đi theo, tim đập thình thịch. Trong phòng, ông Huy đang xem lại mô hình. Hỏi, cậu có biết dự án này được tập đoàn Nhật rót vốn không? Tôi gật, dạ, có nghe nói. Ông gật đầu. Nếu áp dụng được hệ thống này, chúng tôi sẽ tiết kiệm hàng tỷ đồng mỗi năm. Tôi muốn biết, ai hướng dẫn cậu làm? Tôi cúi đầu. Cháu tự học, chỉ được ông Thái chỉ cách đọc bản vẽ. Ông im lặng thật lâu, rồi nhìn thẳng vào tôi. Từ giờ, cậu không còn là phụ nữa, cậu sẽ vào nhóm thiết kế chính. Tôi muốn kiểm tra toàn bộ hệ thống an toàn lại theo hướng của cậu. Tôi sững sờ, không tin nổi tai mình. Cô Trâm nhìn tôi, ánh mắt giờ không còn lạnh như trước, mà là pha chút ngạc nhiên, xen lẫn nụ cười nhẹ. Thật ra, lúc đầu tôi cũng nghĩ cậu chỉ là công nhân vô danh. Tôi chỉ cười, khẽ đáp. Không sao đâu, cô không phải người đầu tiên nghĩ vậy. Cả xưởng hôm đó như bùng nổ tin tức. Người ta bàn tán, kẻ ghen tị, người ngạc nhiên. Anh Quân im bặt suốt nhiều ngày sau. Còn tôi vẫn là người cuối cùng rời xưởng mỗi tối. Chỉ khác là giờ ai cũng nhìn tôi bằng ánh mắt khác hẳn. Có người bắt đầu nói nhỏ với nhau rằng thằng Tân đó không đơn giản đâu. Nhưng trong lòng tôi, thứ cảm xúc lớn nhất không phải hả hê hay kiêu ngạo, mà là sự nhẹ nhõm như vừa chứng minh xong rằng một người từng bị coi thường cũng có thể đứng thẳng giữa đời, chỉ cần họ không buông tay. Sau hôm đó, cuộc sống ở xưởng bắt đầu thay đổi dần. Người ta không còn cười khẩy hay xì xào mỗi khi tôi xuất hiện, nhưng những ánh mắt nghi hoặc vẫn còn len lén, như chờ xem tôi có trụ nổi hay không. Tôi không nói gì, chỉ tiếp tục làm việc, thử nghiệm, chỉnh sửa và ghi chép từng chi tiết nhỏ nhất. Nhưng giờ đây, từng bước tôi đi, từng lần tôi chạm vào máy móc, đều có người âm thầm dõi theo, không phải để chỉ trích, mà là để học hỏi. Anh Quân, người từng xem tôi là kẻ thừa, giờ lặng lẽ đứng sau, thỉnh thoảng ngó ra xem tôi thao tác. Ban đầu là ánh mắt bàng hoàng, rồi là thận trọng, và cuối cùng là một chút kính nể không giấu được. Một buổi chiều, anh kéo tôi ra góc xưởng, giọng trầm. Tân, tao không nghĩ mày giỏi vậy. Tôi chỉ mỉm cười, không đáp, vì tôi hiểu lời nói này là sự thừa nhận lặng lẽ, còn quý giá hơn cả tràng pháo tay. Ông Thái vẫn ở bên, hướng dẫn tôi từng bước, nhưng lần này không còn là dạy dỗ, mà là trao quyền. Ông giao cho tôi phụ trách nhóm thiết kế an toàn, đồng thời yêu cầu tôi đề xuất các cải tiến mới. Tôi ngạc nhiên, nhưng cũng thấy tim mình rộn ràng. Cuối cùng, tôi được làm chủ vận mạch công việc, được tin tưởng. Điều bất ngờ hơn cả là cô Trâm, ban đầu đầy lạnh lùng, nay bắt đầu trao đổi trực tiếp với tôi về các ý tưởng cải tiến dự án. Cô nói thẳng, lúc đầu tôi nghĩ cậu chỉ là thằng phụ, giờ thấy cậu có cách nhìn khác hẳn. Tôi nhìn cô, nụ cười nửa thật nửa đùa. Cậu thấy khác rồi, nhưng chắc vẫn còn ai đó chưa tin. Cô cười, ánh mắt có chút xao xuyến, và rồi chúng tôi im lặng, nhưng im lặng ấy lại chứa đầy sự tôn trọng mới. Trong xưởng, những người khác cũng thay đổi dần.
Ai từng khinh thường tôi giờ học cách lắng nghe, học cách quan sát và thậm chí hỏi ý kiến khi gặp sự cố. Anh Quân, dù vẫn đôi lúc ghen tị, nhưng đã nhận ra rằng sự kiên trì, hiểu biết và kỹ năng thực tế có thể vượt xa cả mối quan hệ hay cái danh người nhà. Một buổi tối khi xưởng vắng, anh bước lại, giọng nhỏ. Tân, cảm ơn mày đã giúp tao nhìn ra cái nghề này đúng nghĩa. Tôi gật đầu, không cần đáp vì sự thừa nhận ấy là phần thưởng lớn nhất. Ngoài xưởng, mẹ tôi nhìn tôi bằng ánh mắt khác hẳn. Không còn là đứa con gái phụ giúp hay không biết gì, mà là một người đã tự mình bước qua định kiến, chứng minh giá trị. Bà nói nhẹ, con thấy chưa, chỉ cần con tin vào bản thân, không ai dám coi thường con mãi được. Tôi cười, nước mắt lưng tròng, nhưng trong lòng lại bình yên hơn bất cứ niềm hạnh phúc nào trước đây. Không chỉ là sự thay đổi trong xưởng, mà là cách tôi nhìn nhận các mối quan hệ xung quanh. Tôi bắt đầu lắng nghe, học cách thấu hiểu hơn, nhưng cũng không bao giờ để ai lợi dụng sự nhẫn nại của mình. Mỗi người đều có câu chuyện riêng, và đôi khi họ cũng cần một cú hích để thấy giá trị thực sự của người khác. Cuối cùng, tôi nhận ra rằng sức mạnh không chỉ nằm ở kiến thức hay kỹ năng, mà còn ở sự kiên nhẫn âm thầm, ở khả năng vượt qua ánh mắt khinh miệt, và ở lòng tin không hề lay chuyển vào chính mình. Tôi nhìn xung quanh xưởng, nơi từng đầy sỉ nhục và định kiến, giờ tràn ngập tiếng cười, tiếng học hỏi và cả những ý tưởng mới. Tôi mỉm cười, biết rằng từ chính nơi này, tôi không chỉ định nghĩa lại bản thân mà còn tạo ra một cộng đồng nhỏ, biết trân trọng năng lực thực sự, bất kể xuất thân hay diện mạo. Thời gian trôi qua, xưởng không còn chỉ là nơi làm việc, mà trở thành một không gian mà mọi người học cách nhìn nhau bằng sự tôn trọng. Tôi vẫn giữ thói quen kiểm tra từng chi tiết nhỏ, nhưng giờ đây, những nỗ lực ấy không còn bị phớt lờ hay đánh giá thấp. Thay vào đó, chúng trở thành chuẩn mực, là bài học âm thầm mà mọi người học theo. Mỗi lần thấy một người mới bước vào, ánh mắt dò xét không còn nặng nề mà thay bằng sự tò mò và khích lệ. Tôi biết rằng những gì mình âm thầm xây dựng đã lan tỏa. Một buổi chiều ông Thái gọi tôi lại, đưa cho một tờ giấy, đó là lời nhắn từ mẹ tôi. Con à, hãy sống và làm việc như chính con muốn, đừng để ai quyết định giá trị của con. Tôi nhìn mấy chữ nguệch ngoạc nhưng đầy yêu thương, nước mắt lưng tròng. Tôi nhớ lại tất cả những ngày tháng bị coi thường, những ánh mắt khinh miệt, những lời nói nặng nề. Nhưng giờ đây, nỗi đau ấy đã chuyển hóa thành sức mạnh, thành sự kiên cường để tôi biết mình không bao giờ bị định nghĩa bởi ánh mắt người khác. Cô Trầm giờ đã là đồng nghiệp đáng tin cậy, bước đến, nói nhỏ, Tân, cậu đã thay đổi cả xưởng này. Tôi mỉm cười, nghĩ về anh Quân, về những người từng khinh thường tôi và cả về mẹ tôi, người đã âm thầm tin tưởng từ ngày đầu. Tôi nhận ra rằng thành công không chỉ là chứng minh năng lực cá nhân mà còn là mở đường để người khác được nhìn nhận công bằng, để họ học cách trân trọng người xung quanh. Mỗi lần nhìn lại chiếc mô hình nhỏ, nơi khởi đầu của mọi thứ, tôi thấy đó không chỉ là một sáng chế kỹ thuật, mà còn là biểu tượng của hành trình vượt qua định kiến, của lòng kiên nhẫn và dũng cảm âm thầm. Tôi kể lại câu chuyện cho những người trẻ mới vào xưởng, không phải để khoe khoang, mà để họ hiểu rằng dù ai đó có xem thường bạn thế nào, dù hoàn cảnh có khắc nghiệt đến đâu, chỉ cần giữ vững niềm tin và nỗ lực bền bỉ, bạn vẫn có thể thay đổi cả cục diện và quan trọng hơn, thay đổi cách người khác nhìn bạn. Và rồi một ngày, khi đứng bên cửa xưởng nhìn ra sân trời rực nắng sau cơn mưa, tôi mỉm cười tự nhủ. Mọi thứ chưa kết thúc đâu, nhưng ít nhất giờ đây tôi đã sống đúng với giá trị của mình. Không còn sợ hãi, không còn nghi ngờ, chỉ còn sự bình yên pha lẫn niềm tự hào. Vì tôi biết rằng định kiến nào cũng có thể bị đánh bại, nếu ta đủ kiên nhẫn, đủ dũng cảm và đủ tin tưởng vào chính mình. Câu chuyện ấy không chỉ là hành trình của riêng tôi, mà là thông điệp cho tất cả những ai từng bị đánh giá thấp, từng bị coi thường. Rằng ngay cả trong bóng tối nhất, vẫn luôn có con đường dẫn tới ánh sáng, và mỗi người đều có quyền viết nên câu chuyện chiến thắng của riêng mình. Tôi quay lại nhìn xưởng một lần nữa, thấy những khuôn mặt đang chăm chú làm việc, những ánh mắt sáng lên đầy khát vọng và lòng tự nhủ. Hãy tiếp tục đi, đừng bao giờ để ai làm bạn nghi ngờ giá trị bản thân. Vì cuối cùng, chính bạn sẽ là người quyết định con đường của mình.